Cuộc sống cứ thế trôi đi, anh em buổi sáng thức dậy, đi làm, tối về. Ai có gia đình thì chăm lo cho gia đình, ai không có gia đình thì chuẩn bị có gia đình bằng cách là đi chơi với người yêu. Ai không có người yêu thì có thể lai rai vài lon bia, sau đó tất cả chúng ta cùng đi ngủ. Và đến hôm sau, quy trình này lại lặp lại. Và nó không khác gì MotoGP vào thời điểm hiện tại cả. Mỗi tuần chúng ta đều có những trận đua MotoGP. Như anh em cũng đã biết, đua xe hai bánh là một trong những môn thể thao hấp dẫn nhất, háo hức nhất, hồi hộp nhất ở trên thế giới này. Một nhà văn nào đó đã từng nói có 3 môn xứng đáng được gọi là thể thao. Mình không nhớ hai môn còn lại, nhưng mà môn thứ ba đó chính là racing, đua xe. Mình không nhớ chính xác là đua xe 4 bánh hay là đua xe hai bánh, nhưng mình nghĩ là nhà văn đó, cụ thể ở đây là nhà văn Mark Twain, đã nói là đua xe hai bánh là một trong những môn thể thao được xứng đáng gọi với cái tên gọi là thể thao. Nhưng mà mỗi ngày trôi qua, mỗi tuần trôi qua, chúng ta chỉ nhận được một kết quả mà thôi. 6 tuần liên tiếp vừa qua, 6 chặng đua liên tiếp vừa qua, chúng ta chỉ có một cái tên đứng ở trên bục cao nhất của bục podium, đó là Marc Marquez. Tối nay sẽ diễn ra cuộc đua chính, chặng đua thứ 14 mùa giải MotoGP 2025 ở trường đua Balaton Park của Hungary. Và kết cục có lẽ là cũng không có gì khác so với những gì đã diễn ra vào tối hôm qua trong cuộc đua sprint cũng như là buổi chạy phân hạng. Thực sự thì bây giờ Marc Marquez chúng ta đã cạn lời rồi. Có nghĩa là chúng ta hết từ để mà phân tích, để mà bình luận về phong độ, đẳng cấp cũng như là thành tích của tay đua số 93 vào thời điểm này của mùa giải. Xuyên suốt từ đầu mùa giải đến bây giờ, Marc Marquez vẫn là Marc Marquez. Rất khó để các tay đua còn lại có thể làm gì đó với tay đua số 93. Người đồng đội Pecco Bagnaia với chiếc xe ngang ngửa, với chiếc xe y chang như là Marc Marquez cũng đang gặp rất là nhiều khó khăn trong việc tìm lại phong độ vốn có của mình. Chúng ta buộc phải nói về những điều khác ngoài Marc Marquez. Nếu mà chúng ta nói về Marc Marquez, chúng ta chỉ nói một điều thôi, đó là đến khi nào thì Marc Marquez sẽ giành chức vô địch mùa giải năm nay. Có thể là ở Motegi. Motegi là thời điểm tuyệt vời nhất, không phải là tuyệt vời nhất mà gọi là phù hợp nhất hoặc là chín mùi nhất để mà Marc Marquez nâng cúp mùa giải năm nay. Còn nếu mọi thứ tốt đẹp á, mọi thứ mà xuôi chèo mát mái theo cách thuận lợi nhất, theo cách ông trời độ nhất á, thì ở Misano thì Marc Marquez sẽ chính thức là nâng cúp vô địch mùa giải 2025 này. Qua đó thêm một danh hiệu nữa vào tổng số chức vô địch thế giới của mình, là tổng cộng có 9 cúp vô địch thế giới. Ở một cái sân đua mà chỉ ngang ngửa với Đại Nam, nhưng được cái là may mắn hơn thì chúng ta thấy là không có gì có thể ngăn cản được Marc Marquez cả. Sân đua có 17 khúc cua nhưng mà có tới 10 khúc cua phải. Xin lỗi các bạn, 10 khúc cua trái và 7 khúc cua phải. Trường đua này là một trường đua đặc trưng stop and go, rất phù hợp với phong cách của Marc Marquez. Thực ra thì Marquez có thể chạy đa dạng ở nhiều loại sân khác nhau, nhưng mà đối với những địa đồ theo kiểu stop and go thì rất khó để có thể đánh bại được Marc Marquez. Nếu như Francesco Bagnaia thích những sân đua kiểu mượt mà, kiểu flowing corners, nhưng mà đối với Marc Marquez thì đối với những trường đua đòi hỏi sự mượt mà thì anh vẫn có thể chạy mượt mà, mặc dù không bằng những tay đua khác thôi. Nhưng mà khi về những sân đua stop and go kiểu như là Balaton Park ở Hungary thì gần như không có tay đua nào có thể tiệm cận đến gần với Marc Marquez cả. Đây là một điều mà chúng ta đã dự đoán từ trước rồi. Rất khó để làm gì trước phong độ cũng như là kinh nghiệm của Marc Marquez vào thời điểm hiện tại. Những tay đua tưởng như là đã có thể thách thức, ví dụ như là Pedro Acosta. Trong ngày thứ 6 thì Acosta nổi lên như là một tay đua có thể là thách thức được
hoặc là chiến thắng vượt qua được Marquez, nhưng mà khi mà vào đua rồi á thì mọi thứ lại đâu vào đấy, mọi thứ không có gì thay đổi cả. Một phần á, tại vì Pedro Acosta bị ngã xe trong buổi chạy phân hạng, ảnh hưởng đến thứ tự xuất phát của tay đua số 37. Cộng với Balaton Park là một sân đua gần như không thể vượt, kiểu như là Monaco ở bên F1 vậy. Và chúng ta phải chịu đựng chuyện này thêm một năm nữa, thêm một chặng đua nữa. Chặng đua tối nay này và chặng đua sang năm cũng sẽ được tổ chức ở Balaton Park. Đến 2027 á, thì mới chuyển qua là Hungaroring. Nhưng mà đến bây giờ thì chúng ta phải chấp nhận điều này thôi, không có gì bàn cãi ở đây cả. Chặng đua sprint ngày hôm qua là cuộc đua chán nhất từ đầu mùa giải đến bây giờ. Khúc cua số 1 đã làm cho mọi thứ trở nên dễ dàng hơn rất nhiều với Marquez khi mà các tay đua va vào nhau, rồi nhiều tay đua có tiềm năng lại bị tụt về ở phía sau. Còn Marquez ở phía trên thì cứ một mình một ngựa nhẹ nhàng. Từ đó không có gì đe dọa cả. Mọi thứ giống như là ông trời đã định cho Marquez ở mùa giải năm nay vậy. Các tay đua khác cũng theo kiểu là tự hủy, chứ không có bất cứ một cơ hội nào để mà thách thức, ít nhất là trong vài chặng đua thôi, chứ không thể nào mà thách thức cả mùa giải được. Marquez quá xuất sắc, Ducati quá xuất sắc. Ngay cả những tay đua mà bị ngã xe thì họ cũng hiểu được là trường đua này chắc chắn là sẽ bị va vào nhau ở khúc cua số 1 như thế. Thứ nhất là khúc cua số 1 nó quá chật hẹp, và thứ hai là từ điểm xuất phát cho đến mà khúc cua số 1 nó quá ngắn và các tay đua phải chạy với một tốc độ khá thấp, nên không có thể nào mà thoát nhau ra được. Đây là một chặng đua mà mình nghĩ nó không đâu vào đâu cả, nó không mang lại một điều gì thú vị, một điều gì hấp dẫn cả. Họ đến đây với một mục đích là mang tính quảng bá thương hiệu hoặc là làm cho xong chuyện, gọi về giá trị thể thao, giá trị cạnh tranh. Mọi thứ gần như là bằng không khi mà đua trên Balaton Park. Nó giống như kiểu là đua ở Đại Nam với thể thức UB 150 hoặc là Sport 150. Không có gì hay ho cả. Mọi thứ cứ đều đều như thế. Ngày hôm qua thì hai tay đua của VR46 là Digia và Morbidelli cũng đứng ở trên bục podium của cuộc đua sprint. Đây cũng là một điều vui vẻ, khích lệ cho cặp đôi của VR46, và Rossi cũng cảm thấy vui vẻ khi mà đội đua của mình đã tìm lại được con đường đứng ở trên podium. Mới đứng trên một podium thôi chứ chưa thể nào mà thách thức được với Marquez cả. Trong 14 cuộc đua sprint mùa giải năm nay thì Marquez giành tới 13 chiến thắng. Đây là một cơ hội để mà tích điểm, không có gì tuyệt vời hơn cả. Và 6 cuộc đua gần đây, xin lỗi các bạn, 6 cuộc đua hay 7 cuộc đua ta, 6 cuộc đua gần đây thì Marquez cũng đều là người chiến thắng cuộc đua ngày Chủ nhật. Hôm nay thì cũng không có gì khác biệt cả. Marquez sẽ tiếp tục là tay đua sẽ giành chiến thắng. Các bạn có đồng ý với dự đoán của mình hay không thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Và chúc các bạn xem video vui vẻ, cũng như là tối nay chúng ta sẽ xem Marquez cùng với những anh em khác trên Balaton Park vào lúc 7 giờ tối giờ Việt Nam. Các bạn cũng đừng quên là hãy đăng ký kênh YouTube của mình để ủng hộ mình trên hành trình mới nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều và chúc anh em một ngày Chủ nhật thật là vui.